tiết lộ mối quan hệ thực sự của Ngô Lỗi và Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận có phải đã từng là bạn gái của Ngô Lỗi không? Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi có mối quan hệ như thế nào? Đàm Tùng Vận sinh năm 1990, còn Ngô Lỗi sinh năm 1999. Mối quan hệ giữa Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi là gì? Hóa ra Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi đã hợp tác trong bộ phim truyền hình truyền cảm hứng dành cho giới trẻ, Cô gái lốc xoáy, vào năm trước và khán giả rất lạc quan về cặp đôi này. Đàm Tùng Vận do fan Seo đóng bị Hu Y Phân do Ngô Lỗi thủ vai theo dõi. Chúng ta hãy cùng nhìn lại mối quan hệ giữa Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi ngoài đời. Ngô Lỗi và Đàm Tùng Vận đóng vai một cặp kẻ thù nhỏ vui tươi và vui vẻ trong vở kịch. Ngay từ buổi họp báo của Cô gái lốc xoáy, sự tương tác ngọt ngào giữa Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi có thể nói là khiến người khác phải ghen tị. Trao đổi ánh mắt và những ánh mắt, nụ cười thỉnh thoảng được cư dân mạng chăm chú thu hút. Cư dân mạng chế giễu, đây là nhịp điệu sẽ giết chết những người độc thân. Có thực sự thích hợp để ngọt ngào như vậy trước khi vở kịch bắt đầu không? Y Phân bắt đầu ngay từ đầu với vẻ mặt lo lắng của Seo Yi-in khi cô thách đấu Jin Min Chu, do Chiang Yi thủ vai, tập phòng tập Trang 2 ở Hàn Quốc, và sau đó cô vật lộn để uống món súp mà Seo Yi-in ban đầu nấu cho Rua Bai, đóng vai của Yang Yang, vào bụng cô. Các clip được khán giả lần lượt xem, cư dân mạng tỏ ra không bình tĩnh nữa và lần lượt để lại tin nhắn, Diễn Phong, nếu thích Tiểu Anh thì hãy nói với cô ấy đi, hãy thú nhận tình yêu của mình đi, nhanh chóng tỏ tình đi. Điều này làm dấy lên một loạt chủ đề nóng trên Weibo thăng phâng phâng. Cặp đôi chính thức của cặp đôi Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi cũng được đông đảo cư dân mạng yêu mến và ủng hộ. Trong Tornado Girl, cặp đôi In Phân do Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi thành lập đã trở thành khía cạnh vui nhộn nhất của chương trình. Cặp đôi In Phân được cư dân mạng yêu thích và thậm chí có đông đảo người hâm mộ hy vọng cả hai sẽ thành sự thật. Cặp đôi về chủ đề được người hâm mộ quan tâm nhất, Đàm Tùng Vận, người đóng vai chị gái của Seo Yi-in, khách hàng của cặp đôi In Phân, mới đây cũng đã bày tỏ suy nghĩ của mình. Nói về lần hợp tác này với Ngô Lỗi, Đàm Tùng Vận cho biết, tôi rất thân với Ngô Lỗi ngoài đời nên việc quay phim diễn ra rất tự nhiên. Ngô Lỗi rất sôi nổi, vui vẻ và là một quý ông. Dù lớn tuổi hơn anh ấy nhưng anh ấy rất lớn tuổi. Nhưng khi ở cùng anh ấy, chúng tôi không cảm nhận được khoảng cách thế hệ. Có lẽ tôi quá ngây thơ. Đôi khi chúng tôi chơi những trò chơi rất thiểu năng trên trường quay. Sẽ không có ai chơi cùng chúng tôi, nhưng chúng tôi vẫn chơi rất vui vẻ. Nghĩ rằng đây có thể là định mệnh, tuy hai bên cách nhau vài tuổi nhưng vẫn có thể chơi cùng nhau. Đàm Tùng Vận đề cập rằng cô ấy và Ngô Lỗi sẽ chơi những trò chơi rất trẻ con trên trường quay. Điều này khiến người hâm mộ mơ mộng. Tôi tin rằng trong lòng mỗi người đều có câu trả lời của riêng mình và ai cũng biết điều đó. Khi nói về mối quan hệ lãng mạn của In Phân, Đàm Tùng Vận cũng tiết lộ rằng cô cũng thích cặp đôi chính thức của In Phân. Tuy nhiên, về cặp đôi ngoài đời thực được cư dân mạng lạc quan, cô thẳng thắn nói, tôi là chị, một người chị, 3 điều quan trọng, anh ấy là trẻ vị thành niên, anh ấy là trẻ vị thành niên. Trong một cuộc phỏng vấn nhóm trước đó, cô gái dễ thương Seo Yi-in, do Đàm Tùng Vận thủ vai, với khuôn mặt vui vẻ dường như là báu vật cuộc sống trên phim trường. Hình ảnh vui tươi của cô được đông đảo giới truyền thông yêu thích. Cuộc phỏng vấn đương nhiên là tình yêu của Đàm Tùng Vận dành cho cảnh tán tỉnh táo bạo của cô, gái si tình do Yang Yang và mối tình lãng mạn chị em của cặp đôi In Phân, Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi thực hiện. Trong cuộc phỏng vấn, Đàm Tùng Vận đã trả lời từng câu hỏi của giới truyền thông. Vì sự theo đuổi táo bạo của Yang Yang trong vở kịch, Đàm Tùng Vận thực chất là một cô gái có phần nội tâm và nhút nhát. Cô ấy sẽ không chủ động theo đuổi chàng trai mà mình ngưỡng mộ nhưng sẽ đối phương cũng thầm yêu anh. Nếu bạn thân của anh cũng yêu đối phương thì anh cũng sẽ từ bỏ, giống như tình cảm của anh dành cho Dương Dương trong vở kịch. Khi được hỏi về cảnh tình cảm với Ngô Lỗi,
Đàm Tùng Vận ngơ ngác khi biết rằng Ngô Lỗi, người kém cô 9 tuổi, sẽ vướng vào mối quan hệ anh em ruột thịt vì sợ anh không thích cô như chị gái. Lúc đầu thì hơi khó xử nhưng sau này họ rất hợp nhau. Anh ấy rất lịch sự và dễ thương, nhưng đôi khi tôi rất hung dữ và sẽ bắt nạt anh ấy một chút. Về việc cư dân mạng trêu chọc hai người là cặp đôi inh phân, Đàm Tùng Vận cũng bày tỏ rằng nó rất hữu ích và sống động. We All Love Club, một chương trình truyền hình thực tế sitcom do đài truyền hình vệ tinh Hồ Nam sản xuất, lần đầu tiên chào đón dàn diễn viên và đoàn làm phim Cô Gái Lốc Xoáy, Hu, Bang Trinh, Đàm Tùng Vận, Ngô Lỗi, Chen Xiang và những người khác tham gia. Phòng gương cười, xuyên suốt chương trình 6 phần chương trình, ngôi nhà cười tình yêu cười trơn trượt, ngôi nhà bóng tối tình yêu cười, phim ngắn tình yêu cười và chuyện tình yêu cười harem đã mang đến một cơn lốc, mang lại năng lượng tích cực cho khán giả. Toàn bộ sự tương tác thân thiết giữa Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi đã được cư dân mạng bàn tán sôi nổi như một mối quan hệ anh em hoàn hảo trên màn ảnh. Trong chương trình, khi Ngô Lỗi được hỏi liệu anh có bảo vệ Đàm Tùng Vận trước khi lên sân khấu hay không, anh thẳng thắn nói, không, vì khả năng giữ thăng bằng của tôi kém và tôi không thể tự bảo vệ mình. Chị ơi, em sẽ bảo vệ anh trai mình. Hậu quả của việc chơi đùa là như thế này, Ngô Lỗi thường xuyên bị ngã, nhưng khả năng giữ thăng bằng của Đàm Tùng Vận tốt đến mức đáng ngạc nhiên. Anh ấy có thể đứng vững trên đỉnh dốc mà không cần sự bảo vệ của Ngô Lỗi. Khi anh ấy nhìn thấy Ngô Lỗi trượt đến cạnh anh nhanh chóng đưa tay ra ôm Ngô Lỗi. Sự tương tác thân thiết giữa hai người thân thiết đến mức cư dân mạng gọi họ là thật thân thiết. Khi Ngô Lỗi thi đấu với nhà vô địch Quyền Anh, Đàm Tùng Vận đã cổ vũ cho U. Lôi ở một bên, Ngô Lỗi nói, tôi sẽ làm vì em gái Win, khiến người hâm mộ la hét. Các anh thể hiện tình cảm cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Các anh có bao giờ nghĩ đến tình cảm của một người không? Người đàn ông độc thân. 1. Giang Yi Chiang Yi sinh ra ở Bắc Kinh vào ngày 1 tháng 1 năm 2001. Diễn viên nhí Trung Quốc và ngôi sao. Giống như Ngô Lỗi, anh sinh ra đã là một ngôi sao nhí từ năm 6 tuổi. Anh đã được khán giả chú ý với vai Tiểu Yêu Thiên Vũ trong Sống Có Tiếng Cười sau này và Cuộc Sống Lớn. Trong phiên bản Thần Điêu Đại Hiệp của Trần Hiểu, Khương Nhất Nhất đóng vai Tiểu Quốc Phúc và có cảnh hôn với Ngô Lỗi, người đóng vai Tiêu Dương Quách. Cư dân mạng cho rằng hai người có tình bạn thân thiết và cũng mong đợi sự hợp tác nhiều hơn nữa giữa họ trong tương lai. Ngô Lỗi đã hợp tác với Chiang Yi nhiều lần. Năm 2013, phiên bản gốc của Anh Hùng Xạ Điêu bắt đầu quay thế giới từ khi còn là một đứa trẻ. Anh được người bạn cũ Cô Trinh nhận nuôi và sau đó gửi đến Tuyền Trân để đào tạo. Dương quá phản nghịch không chịu nổi sự tra tấn nên trốn khỏi phái Tuyền Trân và vô tình vào cổ Mộ giáo. Sau này, Ly Mô Chô phải đối mặt với sự sống và cái chết do cuộc xâm chiếm cổ mộ. Tình bạn giữa hai người phát triển từ tình thầy trò thành một tình yêu khó quên. Bởi vì kỵ binh Mông Cổ sắp tiến về phía Nam nên Quách Tĩnh và những người khác khó có thể sánh ngang với họ. Vào thời điểm quan trọng, Xiao Long Nu và Yang Kuo đã vô tình vướng vào cuộc tranh chấp và đánh bại Hoàng đế Jin lần, nhưng tất cả những điều tốt đẹp đều phải trải qua một chặng đường dài. Yang Kuo và Xiao Long Nu đã nhiều lần đoàn tụ và chia tay. Sau khi trải qua những tình huống nguy hiểm như thi đấu võ thuật, những trận chiến khốc liệt ở Tương Dương và thung lũng Vô Tâm, họ đã bị chia cắt suốt 16 năm. 16 năm sau, Dương quá si mê cuối cùng cũng tìm được cô gái rồng nhỏ sống sót sau thảm họa dưới đáy thung lũng Vô Tâm, và cả hai quay trở lại thế giới. Lúc này, Mông Cổ đang điều động quân tấn công Tương Dương. Dương quá đã đánh bại vua Kim Luân và dùng đá bay giết chết hoàng đế Mông Cổ, góp phần đầu tiên vào thắng lợi phòng thủ Tương Dương sau khi chiến tranh kết thúc. Dương quá và Tiêu Long Nữ tạm biệt Quách Tĩnh và những người khác. Hãy cầm lấy tác phẩm điêu khắc thiêng liêng và ung dung rời đi.
Những hình ảnh cá tính của Chiang Yi, Ngô Lỗi đóng vai Xiao Yang Kuo và Chiang Yi đóng vai Xiao Kuo Phu. Hai người phải tán tỉnh và rượt đuổi nhau trong vở kịch. Tuy nhiên, Yêu Trăng, người luôn rất giàu trí tưởng tượng, đã thực sự sắp xếp một mối quan hệ nụ hôn dành cho họ. Trong tập thứ 5, Ngô Lỗi và Chiang Yi đã có sự tiếp xúc thân thiết. Khi đó, Ngô Lỗi mới 13 tuổi và Chiang Yi 11 tuổi. Nụ hôn đầu tiên trên màn ảnh của Ngô Lỗi và Chiang Yi được dành cho nhau trước đó. Bộ phim truyền hình Victor kể câu chuyện về cuộc đảo chính ngày 15 tháng 4 do bọn phản động Quốc dân Đảng ở Quảng Châu tạo ra năm 1927. Cheng Y2, chủ sở hữu của Y2 Shipping, công ty vận tải biển lớn nhất ở Quảng Châu, bị sĩ quan Quốc dân Đảng Xiang Guocheng giết chết với danh nghĩa thanh trừng đảng. Xiang Guocheng điên cuồng truy lùng ba anh em nhà Cheng, Cheng Tao, Cheng Y và Cheng Yun, và ba đứa trẻ cô đơn bỏ trốn riêng lẻ. Anh cả Cheng Tao quyết tâm nộp đơn vào Học viện Quân sự Wampa và sẽ tìm cách trả thù Xiang Guocheng trong tương lai. Người anh thứ hai Cheng Y lang thang vào bến tàu, gia nhập tổ chức đảng ngầm của Đảng Cộng sản Trung Quốc và gia nhập một công ty vận tải biển khác là Wonli Shipping. Người chị thứ ba, Cheng Yun, được một nghệ sĩ ca hát nhận nuôi khi đang chạy trốn. Cô sống trên đường phố và kiếm sống bằng nghề ca hát. Vài năm sau, ba anh chị em họ Cheng mỗi người dấn thân vào con đường báo thù. Trong quá trình trả thù, họ tham gia phong trào chống Nhật và cứu nước, viết nên một chương hoành tráng và cảm động. Ngoài ra, cả hai còn hợp tác trong bộ phim truyền hình Tornado Girl, trong đó Ngô Lỗi đóng vai Hu Yifeng và Chiang Yi đóng vai Jin Min Chu. Vở kịch kể về một nhóm nam nữ thanh niên kiên trì đấu tranh cho ước mơ của mình, cạnh tranh công bằng và khuyến khích lẫn nhau bằng tình bạn và câu chuyện về tình yêu bước trên một hành trình khác. Mặc dù cả hai không có nhiều liên hệ trong phim truyền hình nhưng họ có rất nhiều tương tác ngoài phim truyền hình. Có vẻ như họ thực sự là tình nhân thuở nhỏ đã được rèn giũa trong nhiều năm. Về việc Ngô Lỗi và Chiang Yi là bạn trai và bạn gái, trên thực tế, hầu hết cư dân mạng đều gây ồn ào. Ngô Lỗi và Chiang Yi đã làm việc cùng nhau từ khi còn nhỏ, vì cả hai đều bằng tuổi nhau. Thích diễn thì khó tránh khỏi thân thiết, còn cảnh hôn thì cả hai đều là diễn viên, những cảnh cảm động thì phải trải nghiệm sớm và muộn. Tốt hơn là nên trải nghiệm chúng. Bạn, trên thực tế, trong thời kỳ Tornado Girl, vì Ngô Lỗi và Chiang Yi quá thân thiết nên fan hai bên tấn công lẫn nhau nên sau này Chiang Yi rất ít đăng ảnh về Ngô Lỗi trên Weibo, điều này dường như để tránh bị nghi ngờ. 2. Trần Mãn Duyên, Chen Menzuen sinh năm 1999 giống Ngô Lỗi. Cô từng xuất hiện trong các bộ phim truyền hình như Cuộc đời lãng mạn của bà mẹ đơn thân, Người đàn bà ra tù, Hoa huệ dại có mùa xuân. Năm 2009, khi cô mới chỉ là một cô gái trẻ 8 tuổi, cô hợp tác với Ngô Lỗi, Sun Sinh, Wang Yinan, Trân Cai và những người khác đóng vai chính trong bộ phim gia đình Come on Alien, đóng vai Kee, em gái của Ngô Lỗi. Trong cuộc sống Tây An, hai người cũng có mối quan hệ riêng tư rất tốt. Về phần tuyên bố Chen Menzuen là bạn gái của Ngô Lỗi, có lẽ là do lúc đó cả hai quá lãng mạn với nhau khiến mọi người lầm tưởng rằng họ là một cặp. Hơn nữa, Chen Menzuen đang bận rộn quay phim và học tập tại trường quay. Thời gian, hơn nữa Ô Lôi còn quá nhỏ, đương nhiên không thể nhỏ như vậy. Chen Menzuen bắt đầu đóng vai chính Chen Bayan trong bộ phim Looking Beautiful khi cô mới 5 tuổi. Cho đến nay, cô đã tham gia đóng hơn 20 bộ phim điện ảnh và truyền hình như Người ngoài hành tinh ở nhà và Người ngoài hành tinh ở nhà. Những đứa trẻ ở nhà. Để không làm chậm trễ việc học của mình, Chen Menzuen thường mang cặp đi học và ôm đàn nhị vào trường quay mỗi khi quay phim. Trước khi quay phim, tôi thường đến hiệu sách và mang theo tất cả những cuốn sách hướng dẫn liên quan đến trường quay. Mỗi tối, mẹ tôi sẽ liên lạc qua điện thoại với giáo viên và phác thảo những điểm chính. Khi những người khác đang quay phim, đó là lúc để quay phim.
tôi để học. Nếu thời gian quay phim kéo dài, tôi cũng sẽ mang theo đàn nhị và dành chút thời gian để luyện tập 20 phút mỗi ngày. Chen Menzuen nhớ lại rằng đó là cách tạo ra sự khác biệt về thời gian mà đã giúp cô tạo được tên tuổi trong lĩnh vực điện ảnh, truyền hình và được nhà trường đánh giá là một trong 3 học sinh đứng đầu năm này qua năm khác. Chen Menzuen và Ngô Lỗi có mối quan hệ riêng tư rất tốt. Tuyên bố rằng Chen Menzuen là bạn gái của Ngô Lỗi phần lớn là do lúc đó cả hai có quan hệ tình cảm quá mức nên họ hiểu lầm rằng họ là một cặp. Lúc đó Chen Menzuen đang bận rộn vừa học vừa đóng phim, chắc chắn là điều không thể đối với Ngô Lỗi ở độ tuổi trẻ như vậy. Trần Mãn Duyên khi còn nhỏ, có thể Ngô Lỗi nhiều năm trong làng giải trí khiến mọi người ảo tưởng rằng Ngô Lỗi nên có chuyện tình cảm sớm. Kỳ thực, Ngô Lỗi năm nay mới trưởng thành, yêu đương còn quá sớm. Hơn nữa, Ngô Lỗi còn bận đóng phim và đi học, đâu có thời gian cho tình yêu. Trên thực tế, mối quan hệ giữa Đàm Tùng Vận và Ngô Lỗi là gì? Cặp anh em cách nhau 9 tuổi này rất được khán giả yêu thích. Tuy nhiên, Lưu Hạo Nhiên bước ra giữa chừng lại càng được mọi người yêu ái hơn. Yêu hoài do Lưu Hạo Nhiên thủ vai từng sờ đầu giết chết nhiều người hâm mộ trong suốt bộ phim. Người hâm mộ đau lòng. Trái đất, tôi cảm thấy tiếc cho Xiao Phây Lưu, Ngô Lỗi trong 5 giây.